Alo. Ơi. Đúng rồi, anh ở ngã tư Bích Động, anh Trung làm điện lạnh ấy. Như em giao chưa? Không có số nhà đâu. Em đi đến ngã tư Bích Động chưa? À, cái thang cái gì? Cái thang. Ok, có Zalo số này không? Kết bạn gửi vị trí cho. Ok, anh gửi vị trí cho.
Điện lạnh Minh Trung chào mọi người nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong video tiếp theo.